Xin chào các anh em nhé. Hôm nay em lại bán cái bộ combo của Ryobi. Như đây là một cái vít cái này sản xuất tuần thứ tư 2019 không 2018. Cái này sản xuất 2018. Đây là cái vít có than và cái khoan có than. Cái này sản xuất tuần thứ 21 2018. Đi theo máy của nó là một pin 1.5 và pin 1.3, và đây là một cái sạc. Máy móc pin lành thì vẫn chạy ok hết nha. Cái này là hôm nay em thanh lý giá rẻ nha, thanh lý cho nên cái giá nó rẻ. Các bác về mua sử dụng thì là hợp lý nhất. Với hai máy hai pin, một sạc. Giá của cái bộ này các em sẽ bán cho các bác là 3 triệu. Với 3 triệu đồng nó chỉ có một bộ duy nhất thôi nha. $3 triệu. Một bộ thứ nhất là giá của nó là 3 triệu đồng nhé. Thì bác nào mà lấy bộ này thì liên hệ sớm. Một bộ duy nhất 3 triệu. Và đây là cái bộ buộc rôn. Cái bộ buộc rôn hai pin, một máy, một sạc. Bộ này bác nào lấy thì em để 900. Bộ này là 900.000 nhé. Bộ buộc rôn này giá của nó là 900. Bộ buộc rôn này là 900 các bác nhá. Đó, bộ thứ hai. Đây phải đứng lên. Đây là cái combo của Su. Combo một cái vít, một cái khoan, một cái vít. Toàn bộ máy còn khá đẹp. Máy thì mới 100% các bác nhá. Đây là còn móc khóa vẫn còn. Một pin, một máy. Đây là cây khoan. Đây là cái vít. Đây là cây pin. Máy móc pin vẫn ok nha. Còn đây là cái sạc của nó này. Đây là cái đế sạc và cái móc treo. Với cái bộ Su này thì 2 cây, 2 pin. Cái này em bán 1,5 triệu, nhưng hôm nay em giảm xuống 100.000, còn lại 1,4 triệu. Đấy. Cái bộ Su One này là 1,4 triệu nha. Thì bác nào lấy thì vui lòng liên hệ sớm. Để em cất vào đây để mình lại review bộ khác cho nó được nhiều máy. Cái bộ Su này là 1,5 triệu, em mua bớt 100, còn lại 1,4 triệu. Nên là cái bộ Su này là 1,4 triệu.
xu này là 1,4 triệu các bác nhá. 2 pin. Hai pin, 2 máy, một sạc full phụ kiện luôn, full thùng luôn, mới đét này. Đấy, nó như trong hình này, giá của nó là 1,4 triệu các bác nhé. Đây là còn một bộ 800 ngàn này, một bộ 800. Hết pin là yếu. Cái bộ này thì các bác về mình làm lại pin nhé. Bộ này 800, 2 pin, sạc máy. Đây là cây bu lông của Ozito. Đây cái bu lông của Ozito này. Cái này mới đét, chưa sử dụng. Đó, cái này là cái thân máy các bác nhá. Cái thân máy đun nét. Thân máy đun nét của Ozito. Bu lông, giá của nó cái thân máy là 1,5 triệu. Cái thân máy là 1,5 triệu các bác nha. Ở đây cái bộ tiếp bộ này. Đây là pin. Sạc này. Máy này. Móc treo này. Đây là một cái máy gọi là gần như là mới 100% các bác. Máy gần như là mới 100%. Chưa sử dụng luôn. Pin cũng vậy luôn, mới đét luôn, chưa sử dụng luôn. Đó. Đây là sạc luôn. Ui, bộ này mới đét luôn các bác ạ. Mới chưa sử dụng nha. Giá giá của cái bộ này là 1,2 triệu thôi. 1,2 triệu thôi các bác nha. Cái máy, cục pin, cục sạc của 1,2 triệu là quá rẻ luôn. Bộ này là tất cả những cái món thì nó chưa tới chưa tới 500, có 400.000 một máy. Còn coi như là mình tính này. Cái máy này có 500.000 mà mới đét thế này. 400.000 này. Cái này 400, cục sạc 400 đi. Nhưng có 3, 4, 12, 1,2 triệu. Các bác mua lợi có phải quá rẻ không? Nếu mà các bác mua lẻ thì cái máy này em bán rẻ cũng phải 800, 900 cái máy mới như này rồi. Còn cục pin này 500 này. Đó. Chưa tính cục sạc 500 nữa. Thì một cặp bộ như thế này mình có 1,2 triệu thì quá rẻ các bác nhé. Cực rẻ luôn, nên là tranh thủ thì mình lấy được thì mình lấy sớm, quá rẻ luôn. Mình về mình bán 1,5 triệu, 1,6 triệu vẫn được. Đấy, cắt luôn vào trong thùng cho nó mới. Một bộ đấy thôi. Ở đây có một cái bộ này, một pin
một máy, một sạc. Sạc. Cái bộ này thì em bán là 1 triệu nhá. Một máy, một pin cộng một cái sạc như thế này. Một máy và một pin và một cái sạc. Giá của bộ này là 1 triệu. Giá của bộ này là 1 triệu bác nha. Thì bác nào lấy thì mình cứ xem kỹ giá cả, em có công bố giá luôn ở trên đó thì mình vui lòng, mình cũng không cần hỏi lại giá nữa. Nhiều lúc bác hỏi là em không có biết bộ nào và bộ nào đâu. Thì mình xem được bộ nào mình nhắm mình thích bộ nào thì cứ báo là cái bộ 500, 1 triệu, 2 triệu, 3 triệu thì đấy nó còn hay hết thì em còn biết. Nhiều lúc các bác cứ hỏi là cái bộ khoan pin còn hay hết hoặc là giá bao nhiêu thì không thể nói giá được, tại vì em có biết cái hỏi máy nào đâu mà báo giá. Đấy, giá thì em có báo trên đó rồi thì các bác cũng không nên cần phải hỏi lại giá nữa. Không hỏi, không báo giá thì các bác bạn không báo giá, mà báo giá rồi các bác vẫn cứ hỏi giá thì nó nhiều lúc nó bị loạn, không biết cái máy nên có hỏi cái máy nào. Thì bác xem video thì bác biết cái máy nào bác thích, chứ em làm sao em biết. Em chỉ biết giới thiệu tất cả các máy, thì bác nào thích cái máy nào thì cứ báo em là tôi thích cái máy 1 triệu, tôi thích cái máy 1 triệu 2 gì đó thì em dễ trả lời, mà còn hay hết đó. Thì đây còn một cái bộ này nữa. Đây là một cái máy mới đét, là toàn bộ máy mới nha, cực mới luôn. Đây nha. Đây thì là có cái xem cái bộ này đây. Có một máy này, pin 4 chấm hay mấy chấm này, pin 4 chấm hay 3 chấm gì đó. Một máy, một pin lớn, một sạc. Đây nó đây. Đó, một máy ở đây. Dở ra các bác cũng bộ này nó vẫn còn chưa bóc tem. Sạc còn trong bao luôn. Bộ này là pin 3 chấm nha các bác nhá. Bộ này là pin 3 chấm. Pin mới chát à. Bộ này là đây, một pin 3 chấm này, một pin 3.0 và một máy, một sạc. Giá của bộ này là 1,5 triệu thôi. Cục pin này em bán 1 triệu rồi, còn chưa tính cái thân này. Ví dụ cục pin này 1 triệu, con này của thân này 500 cũng là 1,5 triệu rồi. Còn cái sạc này là không tính tiền luôn này. Mà cả bộ này có 1,5 triệu này. Cực rẻ luôn nhá. Đó, thì các bác nào cứ nhắm đi. Các bác nào cứ nhắm mình lấy được bộ nào thì lấy, tranh thủ lấy nha, chứ máy nó không còn nhiều đâu. Mỗi thứ nó được có một vài bộ, cho nên em bán cái giá tốt để các bác về sử dụng, hoặc là các bác về bán lại vẫn được nhé. Cái giá này cũng tốt rồi. Thì một cục pin lớn này với cả một cục sạc cái máy mà em bán có 1,5 triệu à. Con này các bác thấy nó quá rẻ rồi, nó cực rẻ luôn rồi đấy. Thì các bác lấy thì mình tranh thủ nhé, tranh thủ lấy về mình sử dụng. Thì các bác nào lấy cái gì thì cứ báo nhé, tại từ giờ đến cuối năm thì em cũng tranh thủ mình xả hàng ra để cho các bác mua về kinh doanh, hoặc là về sử dụng cho nó cái giá nó tốt. Đó, thì các nào lấy bộ nào thì cứ liên hệ với em nhé. Và em chỉ dừng video tại đây thôi. Và xin chào và hẹn gặp lại các bác trong những video lần sau. Và xin chào và hẹn gặp lại. Alo.